Hello, chào mừng các bạn quay lại với kênh YouTube của Yummy Uncle. Dạo này tình hình dịch bệnh nó kinh khủng quá. Ở Mỹ thì nó cũng chưa có hết hẳn. Tại vì một số người họ cũng chưa có chích vaccine hết. Thì hôm nay mình sẽ quay lại một cái vài cái phân cảnh mà mình đã từng bị Covid trước đó. Có nghĩa là vào tháng 3 năm 2020 á. Ok. Thì khi mà cái dịch bệnh Covid á, nó mới hoành hành nó xảy ra, thì mình có cơ hội mà cũng trải nghiệm cái dịch bệnh Covid. Thì bây giờ mình sẽ quay lại cho các bạn coi thử một vài triệu chứng nó như thế nào nha. Thực ra cái tin mà về virus corona đó là từ tháng 12 năm 2019 là mình đã nghe râm ran rồi. Nhưng mà đầu tiên là nó xảy ra ở thành phố gọi là Vũ Hán của Trung Quốc. Thì mình nghe ui bệnh này nó còn ở tận bên Trung Quốc mà nó đâu có liên quan gì tới Mỹ đâu. Rồi xong rồi bắt đầu một số người du lịch họ qua họ lại. Và cái ca đầu tiên á, 2 ca đầu tiên á là nó nằm ở một cái viện dưỡng lão ở Seattle. Mình nhớ như kỹ lắm là tại vì lúc đó là mình rất là thờ. Mình nghe Seattle mấy cái bệnh này nó dính cho mấy người già, làm gì có trường hợp mà mình mà bị được. Nice. Cái thành phố thứ hai mà nó bị á, mà nặng á, là New York. Mình nghĩ ơi New York xa, New York bờ đông, mình ở Cali ở bờ Tây mà nó có liên quan gì từ đông qua Tây, rồi gần bằng bay đây về Việt Nam luôn, làm sao mà bị được. Cái rồi gần nhất là mình nghe Los. Ui Los xa, Los dân số nó đông, làm sao nữa, chỗ mình ở xa Los cầu 40 cây số mà 40 mai mà Lốt gì đụng cái bay về tới Orange County, bay vào nhà mình luôn. Thì mình nhớ như in là cái ngày hôm đó là gia đình mình á đi một cái chuyến du lịch ở Las Vegas về. Thì lúc đó người ta khuyến cáo là không có nên đi du lịch, không có đi đâu hết. Thì khi đi du lịch á mình kỹ lắm thì mình lúc nào cũng sẵn sàng hết những cái chai thuốc rửa tay, những chai xịt vô tay vậy nè. Rồi lúc nào mình cũng rửa tay, lúc nào cũng đeo khẩu trang hết. Thì nó không có bị bệnh, thực sự nó không có bị bệnh. Đi du lịch lúc đó nó gần như nửa thành phố Las Vegas là nó đóng cửa hết rồi. Thì mình đi qua bển chứ mình đi bộ em vòng mình coi thôi. Las Vegas nó cực kỳ ảm đạm luôn. Nhưng mà đi về á, là mình không có bị bệnh. Nhưng mà khi mình về đó, thì mình đi làm á, thì cũng tuân thủ kỹ lắm, coi như là cũng 6 feet, có nghĩa là 2 mét á, mỗi em đứng cách xa 2 mét, không có đứng gần. Thì thực ra mình cũng có bị bệnh, nhưng mà cái con virus á nó lây qua cái đường đó là cái lúc đó thì nó chưa có con Delta. Thì lúc đó nó quay bằng những cái giọt bắn á. Thì lúc đó nó bị là lúc do ăn chung, chưa ngồi ăn chung, cũng ngồi đối diện vậy nè. Thì còn cũng xa, nhưng mà lúc đó cởi khẩu trang xuống ăn chung. Thì mình nghĩ cái lúc đó là cái lúc mà cái người đồng nghiệp của mình á nó lây virus cho mình. Rồi bây giờ mình tái hiện lại một số hình ảnh mà mình đã từng trải nghiệm cái bệnh virus và corona và đã trải qua như thế nào nha. Đây là đi quanh nha, đi quanh có nghĩa là ngày thứ nhất nha. Ngày thứ nhất là mình buổi sáng dậy mình cảm giác là nó mệt, không hiểu sao nó mệt khủng khiếp gì đó, nó mệt như chưa từng được mệt. Nhưng mà mình chưa có cảm giác gì đó, mình chưa có cảm giác là đau cổ họng hay là mệt mỏi hay là sổ mũi gì hết. Nhưng mà có cái cảm giác nó mệt khủng khiếp. Ngày đầu tiên đó là mệt dậy không nổi luôn. Kể cả dậy một đứa mà tham ăn như mình á, mình tên mình là Yummy Uncle mà, là mình tham ăn lắm, mà mình còn không dậy ăn nổi luôn, mà mình cứ nằm đi đó. Bây giờ là ngày thứ hai nó cũng mệt y chang vậy đó, nhưng mà bắt đầu nó đau cổ họng. Mình cảm thấy là chưa bao giờ đau cổ họng như vậy đó. Cổ họng đau kinh khủng luôn, đau như chưa bao giờ được đau vậy đó. Nói chung là đau cổ họng, nhưng mà kỳ lạ là nó vẫn chưa sốt, nhưng mà cổ họng đau lắm, chắc phải ra súc muối á. Thì thứ ba bắt đầu đau cổ họng, đau kinh khủng mà phải súc muối, sổ mũi nữa. Không biết sao sổ mũi. Lúc đó là chưa biết bệnh gì nha, lúc đó là hoàn toàn cứ nghĩ là mệt thôi, đi làm về mệt mỏi thôi. Help me, nigga. Tới ngày thứ tư là coi như mệt quá đi hết nổi, vừa đau cổ họng vừa sổ mũi, nhưng mà cảm giác lúc nóng lúc lạnh gì đó. Nhưng mà bây giờ chúng ta đang nằm ở phòng cách ly rồi.
Tại vì lý do tại sao? Tại vì cho dù có bị cúm hay là bị cảm gì cũng phải cách ly với gia đình. Tại vì cho dù không biết có corona hay không thì chúng ta bệnh gì cũng phải lây nhiễm thôi, rồi cũng phải cách ly, chứ đâu thể nào mà để lây cúm cho gia đình mình được. Bây giờ là buổi chiều ngày thứ tư, mình hoàn toàn mình không có biết mình bệnh gì hết. Mình nghĩ là mình bị cúm. Thì cúm thì mỗi năm có người chích ngừa, có người không chích ngừa. Đặc biệt như mình thì mình ghét cái cảm giác mệt khi mà chích ngừa cúm lắm, nên bản thân mình không có chích. Thì mình có những người bạn họ cũng làm trong ngành y tế, thì họ nói là thôi bây giờ đi kiểm tra đi, chứ còn bây giờ không biết bệnh gì hết, không biết đối xử với mình sao hết. Họ không biết là nên cách ly hay là nên đưa gia đình mình đi chỗ khác, hay là mướn khách sạn cho mình ở, hay là gì hết. Thì cứ đi xét nghiệm đi cho nó chắc. Okay. Mà cuộc đời của mình mỗi lần mà mình nghĩ tới xét nghiệm thì mình chỉ có nghĩ tới xét nghiệm HIV, nghiệm SIDA thôi, chứ mình không bao giờ nghĩ tới xét nghiệm Covid đâu. Thấy không? Nhưng mà thì thôi, nghe lời mọi người đi xét nghiệm thử. Thì ở Việt Nam thì mình không biết các bạn sao, nhưng bây giờ nó cũng giống vậy rồi. Nhưng ở Mỹ vào cái thời điểm đó, cái lượng người xét nghiệm Covid nó quá đông đi, thì xét nghiệm mà PCR đó, có nghĩa là xét nghiệm giống như chính thức vậy đó, thì họ mất thời gian để họ schedule mình vô. Có nghĩa là mình gọi vô, mình không phải được đi xét nghiệm liền đâu. Mình nói ồ tôi có triệu chứng bị Covid, thì họ sẽ có một người bác sĩ họ gọi lại cho mình. Họ sẽ nói là ồ tôi sẽ schedule cho anh thứ mấy anh đi xét nghiệm. Tại lúc đó là nó đông khủng khiếp lắm. Nó đông khủng khiếp, không phải là ai muốn đi xét nghiệm là xét nghiệm đâu, là xét nghiệm PCR. Mà sau khi mà họ xét nghiệm rồi á thì phải chờ 48 tiếng thì bác sĩ mới email với kết quả lại cho mình. Chỉ có một cách duy nhất, đó là test nhanh. Test nhanh vào thời điểm đó là nó cũng khá là mắc tiền. Nếu mình nhớ không lầm, nếu mà mình không có đi vô cái tổ hợp y tế của mình khám, mình đi vô cái bác sĩ khác mình khám thì hình như tiền mặt là từ 50 tới 100 mấy, mình không có nhớ rõ nữa, tại câu chuyện nó cũng được 1 năm trời rồi. Thì cách duy nhất là mình test nhanh. Nó lần đầu tiên mình có cảm giác test Covid. Mới vô là họ sẽ đưa cho mỗi cây dài vậy nè, đó, họ nói là chọt lên càng sâu càng tốt, chọt mà chảy nước mắt cũng ok. Thì cái cảm giác nó cực kỳ nó khó chịu, chọt lên nên móc ra bỏ vô quay gì đó test. Mà thường nó giống như là thử thai vậy đó. Thử thai thường là 1 vạch là không sao, mà 2 vạch là dính chấu rồi em ơi, 2 vạch là thú quắc rồi. Nhưng mà ai ngờ mình 1 vạch nó trên, vạch kia nó hơi mờ mờ. Ai ngờ 5 phút sau bác sĩ bảo 2 vạch dính rồi em ơi. Mà lúc đó là hoang mang cực độ nha. Lý do tại sao hoang mang? Tại lúc đó là những bệnh viện nó hết chỗ rồi, nó không còn một chỗ để đưa mình vô nữa. Thì bây giờ mà nếu mình nói mình không thở được họ chỉ cho nằm hành lang thôi, chứ không có cách gì mà họ đưa vô bệnh viện mà nằm được á, chỉ có nằm hành lang ở ngoài trải chiếu thôi nha con. Thì lúc đó mình nhớ kỹ lắm là cái cô ca sĩ người rap á, ca sĩ Britney á, ca sĩ người rap mà hát cái bài gì với Bảo Anh á, cái gì hát với Bảo Anh, cái cô mình như Lai hay sao á, lúc đó tự nhiên cổ chết. Man, lúc đó cái cổ tự nhiên cổ chết làm cho mình hoang mang quá. Mình nghĩ trời ơi, chết rồi, tôi có một số dự định tôi chưa kịp làm, không lẽ bây giờ tôi chết như tại đây. Nói chung là hoang mang cực độ. Cái tinh thần lúc đó đi xuống kinh khủng luôn. Mà mình nhớ cái đó là chừng ngày thứ 5. Và bây giờ kết quả Covid nó có rồi, việc đầu tiên đó là cách ly. Kể cả mèo nó cũng còn bỏ mình đi nữa nè, các bạn thấy không? Bây giờ mèo cũng không được ở gần nữa, nó phải cách ly. Đây lại mèo, tại vì lúc đó mèo cũng có thể là vật truyền nhiễm, tại mình sẽ lây cho nó lây cho người khác. Mèo là mình giục. Nhưng mà cuộc đời biết không, mình đẹp trai mà, thực sự mình được cái mình tự tin trước ống kính nữa. Bởi vậy hết em mèo kia mình quăng ra, bây giờ tới con mèo này nữa mình phải bị cách ly, quăng ra luôn. Okay. Sau thì mình bắt đầu mình có cảm giác là mất vị giác. Mà cái cảm giác mất vị giác là nó ngộ lắm. Mà cả cuộc đời của mình là mình thích nhất là ăn, thì thành ra là mình cũng làm trong ngành nhà hàng nữa. Thì khi mà mình không có nếm được cái gì thì giống như là đại họa nó tới nơi rồi đó. Giống như mình ăn một cái nước mắm á, mình nhìn vô nước mắm mình sẽ nghĩ nó là mặn, nhưng mà khi mình nếm giống như mình nếm nước lã vậy, mình không cảm giác được nó mặn. Nhưng mình vẫn nghĩ là nó mặn thôi.
rồi sau đó là ngay sau cái mất vị giác là nó chuyển tới nó mất khứu giác completely, không ngửi được cái mùi gì hết luôn, không có một cái mùi gì hết. Và đầu tiên á, cái việc đầu tiên đó là mình phải uống thuốc thì mình có đeo sùm thuốc ho, thứ hai Tylenol thuốc trị cảm, nhưng mà ở Việt Nam thì thường chắc là uống Panadol hay là Congen trị cảm, và quan trọng nhất là vitamin C để cho nó tăng cường sức đề kháng, uống vitamin C hoặc là uống nước cam. Thì cái này mình uống vitamin C, uống 2 viên mỗi ngày, thì đó là vào ngày thứ 6 và ngày thứ 7. Và bây giờ uống thuốc á, thì thuốc tây nó giảm hay không mình cũng không biết, nhưng mà người Việt Nam mình nó có cái truyền thống gọi là cạo gió vắt hơi, bởi nên mình nó có sẵn một cái vali lúc nào trong nhà khi mà cũng phải có sẵn cái này nha. Ở Mỹ thì họ không có xài lửa, và bây giờ mình nghĩ Việt Nam cũng không có nhiều người xài lửa nữa, tại họ không khuyến khích xài lửa, tại rất là khó sử dụng. Cái người mà họ giúp mình họ làm họ cũng không biết sử dụng lửa như thế nào, nó có thể gây nguy hiểm cho mình, bởi nên mình sử dụng loại vắt hơi nha. Trong này á mình có dầu lý do là sao mình xài dầu này dầu con ngó nha, dầu Eagle brand dầu con ngó. Thì mình bản thân mình không có chịu được cái mùi dầu gió xanh, bởi mình có loại nữa dầu gió trắng thì nó đỡ mùi hơn dầu gió xanh. Mà các bạn nào chịu được mùi gió xanh thì Việt Nam mình nhớ có cái dầu Huynh Diệp mẹ bồng con gì đó, thì máy vắt hơi để gồm có một cây súng để mình bơm e lên, giống như mình bơm xe đạp vậy, mình bơm vô. Thì khi mình bơm vậy mình nối với cống này nè, mình bơm vô thì nó hút lên y như là mình vắt hơi bằng lửa vậy đó, thì nó rất là an toàn hơn. Thì trong nhà lúc nào cũng phải sẵn bộ đồ nghề này nha, lúc nào cũng có sẵn bộ đồ nghề này thì nó không có mắc đâu, mình nghĩ mua ở mấy tiệm tàu nó rẻ. Bây giờ ngày thứ 8 nha, ngày thứ 8 là nó mệt mỏi vẫn không bớt được, mệt mỏi, đau cổ họng đủ hết, nói chung là đầy đủ triệu chứng hết. Thì người Việt Nam mình mà vắt hơi nó không hết thì mình có một cái này quan trọng nhất, đó là gì, đó là thuốc xông. Lá xông này mình mua ở mấy tiệm thuốc bắc nha, tiệm nào cũng có hết, các bạn đừng có tự chuẩn bị nha, tại trong cái lúc mà mình mệt á, mình bệnh á, mình không thể nào mình chuẩn bị được tất cả mọi thứ đó. Mình lúc nào mình khỏe thì mình minh mẫn, nhưng mà lúc mình mệt á, mình mệt quá thở không được, nói chung là cảm giác sao thở nói cũng nói mệt quá, thở không được thì mình không suy nghĩ được hết, mình chạy ra tiệm thuốc bắc mình mua một gói rồi có lá xông. Khi xong á mình bỏ một ít xíu dầu vô để cho nó thông mũi mát họng hơn, giống như là mình ăn sườn gum vậy đó. Thì bạn nào có cái phòng nhỏ là bạn vô xong, còn các bạn nào không có thì bạn chùm mền ăn lẩu giống mình vậy đó, chùm vô ăn lẩu. Đây là ngày thứ 8 nha. Nice. Nói chung là khoảng tầm ngày thứ 7, thứ 8, thứ 9, thứ 10 gì đó, nói chung là mệt không có đi đâu ra được hết đâu, cảm giác là không có làm gì được hết. Nhưng mà bác sĩ có dặn bị bệnh này là dù mệt cỡ gì, dù thở không được cỡ gì, giống như mình giờ đang thở hổn hển nè, thì là cũng phải đi ra ngoài phơi nắng nha. Nói chung là uống Monster hay làm gì không biết, đi ra ngoài buổi sáng á ráng phơi nắng, phòng ốc đồ phải thoáng, nói chung là thoáng. Còn mà nếu mà bạn nào mà không có đủ sức dậy để mà đi mà để phơi nắng á, hay làm gì á, bắt đại cái ghế đằng trước sân ngồi phơi nắng chút xíu. Quan trọng nhất là không khí nó phải thoáng. Căn bản là cái giai đoạn này là giai đoạn khó chịu nhất, tại vì mình không biết là nó sẽ xảy ra như thế nào, cái gì tiếp theo, tại vì tất cả triệu chứng á, mỗi ngày là mỗi khác hết, từ nóng lạnh, mất vị giác, mất khứu giác, rồi nói chung là cảm giác mệt nhất là do đọc tin tức. Nó như là cái giai đoạn đó là nó khủng hoảng, tại vì nó không có vaccine mà nó cứ là ngày này có bao nhiêu người chết, ngày kia bao nhiêu người chết, bao nhiêu nhập viện như đó. Cái media nó làm mình giống như là cái truyền thông của nó làm mình rất là sợ, rất là mệt mỏi. Ngày thứ 11 là bắt đầu nó có dấu hiệu nó khỏe lại, ngồi dậy được. Bắt đầu cảm giác là cái vị giác nó bắt đầu nó hơi có lại, nhưng mà vẫn rất là mệt. Nhưng mà quan trọng nhất trong cái giai đoạn này, từ ngày mà lúc mình phát hiện mà Covid ra, có một thứ mà mình rất là muốn nói với mọi người luôn á, là cuộc sống lúc nào cũng phải vui vẻ hết á. Ok. Tại vì khi mà bạn bệnh á, cái tinh thần của bạn nó xuống trầm trọng, mà quan trọng nhất là bạn thấy nó giống như có mây đen ở trên đầu, lúc nào cũng mây đen vậy, nó không có cái ông mặt trời ở trên đầu. Thì lúc nào á mình cũng phải vui vẻ, mình lạc quan lên. Nice. Thì cái bệnh tình mình nó mới bớt được. Chứ mà còn lúc nào mình cũng buồn, mình đau khổ, mình buồn, mình đọc những cái tin tức á, rất là gọi như là trầm cảm, rất là depressed, trầm cảm á. Thì bởi nên lời đó mình khuyên các bạn á, trong suốt giai đoạn đó các bạn phải vui lên, lạc quan. Và nếu mà các bạn nhiều khi mà các bạn có thể tắt internet luôn, thực sự
Có những giai đoạn đó mình tắt phone luôn, tắt internet luôn, để mình cảm thấy mình tận hưởng thiên nhiên, cuộc sống quanh mình hít thở không khí trong lành, mình suy nghĩ về những cái chuyện mà vui vẻ mình sẽ làm mà khi mà mình hết bệnh thì nó sẽ tốt hơn nhiều là ngày nào các bạn cũng đọc tin tức. Tại nếu mà bạn đọc tin tức, thứ duy nhất mà các bạn thấy được là con số thôi. Con số hôm nay nhiễm bao nhiêu, hôm nay nhập viện bao nhiêu, hôm nay chết bao nhiêu, tình hình thế giới như thế nào. Và suốt một cái giai đoạn mà bạn bị bệnh như vậy á, những cái tin xấu á, nó sẽ làm ảnh hưởng tới sức khỏe các bạn trầm trọng. Bởi vậy nên mình khuyên các bạn nhiều lúc các bạn bỏ phone đi, sống không có phone mấy ngày, không có cái điện thoại mấy ngày, không có Facebook, không có gì hết, vẫn tốt như thường. Thế là nó từ ngày thứ 11, 12 gì đó, tình hình sức khỏe bắt đầu nó cải thiện được nhiều. Nó cải thiện được nhiều rồi thành ra mình bắt đầu mình có đi test. Thì mình test lại thì mình test thì cái kết quả test nhanh á, thực sự là nó chỉ có phản ánh đúng 90-95% sự thật thôi. Thì khi mà các bạn có kết quả mà test nhanh rồi á, thì các bạn cũng phải test lại bằng cái phương pháp là test PCR. Thì mình đi test nhanh rồi xong mình đi test PCR thì khoảng ngày thứ 12, 13 đó mình test lại mình vẫn bị positive. Positive có nghĩa là cái con virus nó vẫn ở trong người mình. Nhưng bác sĩ nói là bây giờ mình đã khỏe rồi thì cái khả năng lây nhiễm của mình nó cũng thấp, mà mình chỉ cần cách ly thêm chừng 2-3 ngày nữa thì mình có thể xin đi làm lại. Sau đó là khoảng 14-15 ngày thì mình đi test là PCR thì kết quả của mình là negative. Lúc đó là mình âm tính rồi. Mình âm tính rồi thì mình có thể mình đi làm, thì bắt đầu mình đón gia đình của mình quay lại ở với mình, sống một cuộc sống bình thường. Và bây giờ mình đã xét nghiệm là mình âm tính rồi. Thì cuộc sống của mình nó quay trở lại bình thường. Nhưng mà mình cảm thấy trong cái giai đoạn mà mình bị bệnh Covid-19 thì cái quan trọng nhất có hai thứ thôi. Một là cuộc sống lúc nào cũng phải lạc quan. Thứ hai đó là tâm, là phải lúc nào cũng có tăng sức đề kháng, chăm chỉ tập thể dục, uống vitamin C mỗi ngày. Nói chung suốt cả quá trình là nó sẽ kéo dài khoảng từ 2 tuần cho tới 3 tuần. Thì tùy theo là người khỏe mạnh hay là người mà yếu, sức đề kháng nó yếu, hoặc là bạn có bệnh lý nền hay không. Nhưng mà giống như mình nói vậy đó, chỉ có hai thứ thôi. Một, lúc nào tăng sức đề kháng. Hai, cuộc sống phải lúc nào cũng vui vẻ, lạc quan. Chỉ có nhiêu đó thôi là mình sẽ vượt qua tất cả mọi thứ. Thì bây giờ cái video của mình kể về cái trải nghiệm của mình về Covid-19 cũng hết rồi. Thì các bạn thấy hay thì các bạn nhớ like, share, subscribe của mình. Thì mình sẽ có thêm động lực để mình làm nhiều video chất lượng. Và các bạn mà muốn mình quay về cái vấn đề nào đó về cuộc sống xung quanh mình thì mình sẽ làm thêm những video đó. Các bạn nhớ hit like, share, subscribe cho mình nha.